Good afternoon. I'm at the bus station here. Trying to catch a bus going up to District 5. Supposedly there's a food fair there tonight. So we're gonna meet up my aunt. I'm going with this couple. This is so crazy. Yes, we're here. Okay, this is just a preview, but right now it's pretty crowded already. I can imagine later on. Okay, what do I have here? Look at that. I wonder when they're going to have the unicorn dance.
ở đây. Sau đây các bạn lực lượng tình nguyện viên, các bạn đoàn viên thanh niên của các trường trung học phổ thông và đơn vị bên thành đoàn quận 5 sẽ cùng nhau di dời những cái bàn mà quý vị đang không có dùng. Quý vị tiếp dùm và dọn dùm những cái vật dụng ở trên đó để cho lực lượng tình nguyện viên sẽ di dời những cái bàn sạch đó về lại phía trước sân khấu để đảm bảo tối nay chúng ta có thể vừa dùng ẩm thực và vừa xem cảnh của văn nghệ ở đây. Ban tổ chức cũng sẽ được lưu ý thêm với các lực lượng của các nhà hàng, chúng ta tuyệt đối không tự ý di dời cái bàn theo như sự sắp xếp bố trí chưa đến ban tổ chức nữa. Một lần nữa xin mời các bạn tình nguyện viên sẽ hỗ trợ giúp dùng cầm luôn chiếc bàn gọt bàn lên mặt và di dời lên giống như trường hợp trưa nay. Các bạn của chúng ta sẽ xếp thành từng hàng, các hàng ở dưới sẽ xen kẽ với các hàng ở trên. Vì các bạn chúng ta cũng lưu ý lực lượng an ninh của chúng tôi cũng rất đông, tuy nhiên về lực lượng về tham dự lễ hội như vậy cũng rất nhiều, vì thế cho nên là chúng ta cùng nhau cố gắng đảm bảo giữ gìn được an toàn tài sản của tất cả chúng ta. Các bạn của mình dời sát lên đây giúp dùm khu vực trước sân khấu giúp dùm em sẽ di dời lại vị trí ra giúp dùm để tụi em bố trí những cái bàn, sau đó mình có thể vô ngồi xung quanh cái bàn giúp dùm. Rồi cái khu vực này nè, dời về bên đây luôn, đúng rồi các bạn, dời cao lên cho nguyên cái bàn này mình ngang lại với nhau luôn. Đây nguyên cái gia đình này đang ăn ở đây, mình dời cái bàn này vô cho gia đình này có người các bạn, đúng rồi, dời vô đây luôn cho nó ngang với nhau. Xin lên quý vị giúp dùm hỗ trợ chúng em ạ. Không được nữa, xin được lưu ý các em của mình tuyệt đối không được tự ý di dời bàn theo sự sắp xếp bố trí của mình nữa nha. Rồi, các cái tôi rồi. Dạ tôi con chúng mình sẽ được bố trí lại rồi. Rồi cho em gửi tiền luôn. Các bạn vì là bố trí bàn giống như chưa nên sẽ có tiền. Đúng rồi, các bạn của mình sẽ ra Dạ đâu đây đang đâu đây đâu rồi. Chị ơi, em cho tao đi món giúp em nha. Qua đây đó. Qua đây dọn món này. Cái này đúng tiền nè. Em biết hết rồi. Nó nằm ở ngay cổng vô nữa. rồi lên đây luôn. Lên đây luôn. Okay guys, I'm leaving this place for now, so it's not too big of a place, but it's so crowded. Right now it's barely 5, so an hour later, I bet you this place is going to be packed. Anyway, I thought those were the red envelopes for money's gift.
Chinese New Year. It turns out that they're like foam cover. How about across here? Wow. I'm on my way to my aunt's house and I'm making a stop or just explore this little alley here before I get to her house since I'm kind of early still. So I'm gonna go into this alley here, explore to see what kind of special food they have or snacks. What did it sell here? It's amazing, just a couple steps away from this busy street. Earlier I tried to cross, just like pretty scary. Now we're in a very quiet alley where the locals live. Very quiet. Wonder what street that is. Okay, this is a busy street. Nothing looked too interesting. Maybe I should go back. Đi xe em chị.
So I'm buying some of these dumplings, and I talked to these people here. They've been around for 20 some years. I bought some, take it home, share my aunt. Bye bye. In case we don't get around to eat at the food fair because it's so crowded. So I'm eating it now. Later on, when we go to the food fair, it's just like for fun. It's not for real dinner. So let's get to my aunt's house.